phô mai. Đây là cái tteokbokki phô mai này thì mình cũng đã mua ở nhà sách nhà sách Tiến Thọ ấy các bạn. Hôm trước lâu lắm rồi mình cũng đã làm clip mà đi chơi nhà sách Tiến Thọ ở Việt Nam. Bạn nào chưa xem thì hãy xem luôn nhé. Tiếp theo, đây cũng là một loại snack mình mua ở nhà sách Tiến Thọ. Tuy nhiên đây là loại snack vị chuối. Loại snack vị chuối. Chuối thì mình cũng rất là thích ăn chuối luôn. Đây là vị sữa chuối, không phải là vị chỉ chuối không mà sữa chuối nữa. Đặc biệt là sữa chuối thì mình cực kỳ thích luôn. Tiếp theo đó chính là snack của Thái. Hôm trước thì mình cũng đã đi Thái rồi và quay clip cho các bạn xem. Đây là snack của Thái mà mình đã mua được. Đây là snack cay vị gà. Rất là nhìn rất là bắt mắt luôn, từng que như thế này. Chọn một trong gói nhỏ như thế này thì được rất là nhiều luôn. Đầu tiên mình sẽ ăn thử tteokbokki phô mai trước bởi vì món này mình rất là hứng thú. Thơm mùi nồng nặc phô mai luôn. Toàn thơm mùi phô mai không à. Béo ngậy. Trong này thì có những miếng như thế này. Ngon dữ à? Sao nó giống kiểu vỏ khoai lang như thế nhỉ? Ngoài ra không chỉ có cái miếng này mà còn có miếng này nữa. Cái này giống như kiểu là hạnh nhân, cái này hạnh nhân các bạn ạ. Mình sẽ ăn thử hạnh nhân phô mai, có phô mai nữa. Phô mai ở ngoài mặn mặn, béo béo, hạnh nhân giòn tan, bùi bùi. Tiếp theo mình sẽ ăn thử cái miếng này, miếng to bự chà bá này. Ở ngoài là có phủ một lớp phô mai ấy. Còn tan. Phô mai ở ngoài thì mặn mặn béo ngậy. Mình cũng không biết là đây là của vị gì nữa. Hình như đây bánh mì này. Nhìn giống bánh mì cực. Thấy giống không? Kiểu trông miếng khoai lang ấy. Nhìn giống miếng khoai lang cực. Khá là ngon. Tuy nhiên thì nó không được ngon như những gì mình tưởng tượng. Tiếp theo mình sẽ ăn thử snack chuối. Đây là một snack mà mình mua ở Việt Nam. Một gói như này thì được 32.000. Gói này thì cũng 32.000 luôn. Trong này thì nó chỉ có một viên như thế này thôi. Do là mình để tủ lạnh cho nên là nó cầm lạnh lạnh. Một viên như kiểu là hạt quả gì ấy các bạn. Vừa mới cho vào đã ngửi thấy mùi chuối nồng nặc và sữa chuối. Nhẹ miếng. Mình thích phô mai. Mẹ ăn thử phô mai nhé. Để nói rồi. Tiếp theo, snack cuối cùng đó chính là snack. Mẹ ăn thử hạnh nhân đi, ngon cực. Hạnh nhân ngon hơn. Đấy. Đây là loại snack của Thái. Nhìn rất là bắt mắt luôn. Có con gà ở đây này, mình chắc là nó mặn mặn. Cần sự hỗ trợ của mẹ. Siêu ngon đấy. Chuối với cả phô mai mẹ thấy cái nào ngon hơn? Phô mai. Mình thích phô mai. Mình cũng thích phô mai lắm. Cái đâu nó bị ỉu ấy. Không còn mùi gà không?
trời, mình để tủ lạnh hết mà. Nắng à. Toàn mùi gà, lại còn có mùi cay cay một tí. Một que sẽ như thế này, có que ngắn và que dài. Có mấy cái chấm đỏ đỏ này các bạn. Có muối. Ngon cực kỳ luôn. Trời ơi, nhìn xung quanh ngon quá ta. Cay cay, giòn giòn, còn ớt là giòn luôn. Có vị gà đậm đà, mà mặn mặn nữa. Mình thì rất là thích ăn mặn luôn. Đúng món sở trường của mình, họ làm đúng ý mình thật. Ngon ơi là ngon. Trong đây thì mình thích món này nhất. Sau đó thì đến món phô mai, và cuối cùng là món chuối. Mình thấy món phô mai thì ngon nhất là hạnh nhân. Trời, thèm quá trời ơi, ngồi ăn em nhẹm vậy hả? Mình làm clip ăn thử thì mình phải ăn chứ nhỉ. Các bạn có thèm không? Các bạn có thèm không? Mình cứ sợ là mình ăn không thèm. Rồi, chảy hết cả nước dãi rồi nè. Ngon quá à. Khi nào cây khế ở ngoài này có quả thì Du làm clip hái khế ăn nhá. Ok. Du thấy hái khế ngay ở trước cửa. Nhà mình mọc khế ngay tận vào nhà luôn này. Khế siêu sạch nhá, bạn nào muốn ăn khế sạch và khế ngọt thì mà sắp sinh nhật mình rồi. Các bạn hãy nhớ đến quán nha. 27 tháng 10 nha. Đến sinh nhật ủng hộ nha. Các bạn thì bấm thật like thật to nhá, ủng hộ mình nha. bấm like để chúc mừng sinh nhật nha. Sắp tới sinh nhật mình sẽ làm clip để giữ kỷ niệm. Clip của mình thì mấy phút rồi mẹ nhỉ? 8 phút rồi. Ok. 8 phút vậy à? Thế thì cứ ngồi ăn tiếp đến 9 phút. Đã mân rồi Chưa bye bye đâu nha. là tra tấn hành hạ người khác à. Mẹ vừa ăn hộp kem sầu riêng rồi chứ không thì mẹ vẫn còn thèm này đấy. Không, mẹ no lắm rồi. Hộp kem sầu riêng siêu ngon, trời ơi, no quá. Mình lừa các bạn thôi, mình sẽ không để chờ lâu nữa đâu. Còn bây giờ video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nhớ bấm like, share và đăng ký nhé. Bye bye. Nhớ bấm like, share và đăng ký. Nhất là like và đăng ký nha các bạn. Các bạn nhớ chia sẻ cho bố mẹ, anh chị, gia đình mình cùng xem clip của mình để ủng hộ nhé. Bye bye. Cảm ơn các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem.